Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Một Game. Video hôm nay được hỗ trợ bởi đôi cánh siêu phàm của các kỵ sĩ rồng đến từ Icarus M. Những ai từng chơi Poppy Playtime đều biết công ty Playtime từng là ông hoàng trong đế chế sản xuất đồ chơi. Tưởng đâu sự thịnh vượng sẽ còn kéo dài, nhưng đến một ngày, mọi công nhân trong nhà máy bỗng biến mất một cách bí ẩn. Câu chuyện trong chương 1 của Poppy Playtime là bối cảnh nhiều năm sau đó, khi nhân vật chính phải sục sạo trong nhà máy bỏ hoang để khám phá ra câu chuyện kinh dị phía sau. Nhưng thôi, em gái Mộc sẽ cùng phân tích cốt truyện của tựa game này với các bạn trong một video khác. Nội dung chính của ngày hôm nay sẽ xoay quanh câu hỏi Poppy Playtime đã được tạo ra như thế nào, cùng với một vài thông tin thú vị bên lề của trò chơi mà có thể bạn chưa biết hoặc đã biết rồi. Nhưng trước khi thưởng thức video, xin nhắc lại game cưỡi rồng 3D sắp cập đến Việt Nam trong tháng 4 năm 2022. Link tải game có trong phần mô tả và bình luận nhé. Tôi thấy có hai cô gái thật xinh đẹp đang đứng đối diện nhau với ánh mắt đầy sợ hãi. Màn hình bỗng chuyển cảnh và bị lấp đầy bởi sự hung bạo của một con rồng lửa. Hơi mất hứng, nhưng cũng phải thôi, vì Icarus M được mệnh danh là game cưỡi rồng 3D mà. Nghe đồn, thế giới này rất rộng lớn nên bạn có thể chinh phục các hầm ngục đầy thử thách, bắt quái vật, đánh boss, tham gia PvP, PvE cùng nhiều thứ hấp dẫn khác. Nhân vật nhiều lắm, nhưng bản Việt Nam sẽ ra mắt trước 5 lớp nhân vật: chiến binh, cung thủ, kiếm sư, pháp sư và họa sư. Có thể nói ngoài việc phủ định mọi quy tắc vật lý thì Icarus M còn biết tận dụng công nghệ đồ họa 3D vượt trội để tạo nên một hệ thống thời trang bắt mắt, khiến cho người chơi trở nên không đụng hàng với bất kỳ ai. Thật đáng để trông đợi khi Icarus M sở hữu đồ họa 3D Unreal Engine 4 cùng tính năng Sky Combat được thừa hưởng từ bản PC. Nếu đã thấy tò mò, hãy tham gia sự kiện đăng ký trước bắt đầu từ ngày 4 tháng 4 để nhận được nhiều phần quà hấp dẫn giá trị bao gồm 100.000 gold, 200 ruby, 10 thẻ hồi sinh, pet giới hạn Lollipop Devi. Link tải game có trong phần mô tả và bình luận nha. Poppy Playtime là một tựa game kinh dị có tuổi đời còn rất non trẻ, nhưng đã khẳng định được vị trí trong lòng game thủ chỉ sau 2 phiên bản nhờ chất lượng của mình. Đây là tác phẩm của hãng phát triển độc lập Mob Games, thuộc thể loại kinh dị sinh tồn đã góp mặt trên nhiều hệ máy. Điểm đặc biệt của trò chơi là nó được chia thành nhiều chương nhỏ và phát hành lần lượt, tương tự như cách Telltale làm với nhiều tựa game của họ, hoặc như Square Enix làm với Final Fantasy VII Remake. Ban đầu, họ dự định chỉ tung ra chương đầu tiên của Poppy Playtime trên PC vào ngày 12 tháng 10 năm 2021 với thời lượng chơi rất ngắn. Tuy nhiên, trò chơi đã nhanh chóng thu hút sự chú ý của game thủ và đem về cho Mob Games đủ kinh phí để đưa game lên Android và iOS vào đầu tháng 3 vừa qua. Sau chương đầu tiên này, Mob Games cũng đã bắt tay vào phát triển chương 2 của trò chơi với tên gọi Fly in a Web, hay tên tiếng Việt là Ruồi trong mạng nhện, nhưng thời điểm ra mắt chính thức còn chưa được công bố. Nhà phát triển chỉ nói đại khái rằng họ dự kiến cho Fly in a Web ra mắt trong thời điểm đầu năm 2022, nhưng đến đây chúng ta chưa có thông tin nào rõ ràng hơn. Khi đến với Poppy Playtime, người chơi sẽ vào vai một cựu nhân viên đang thăm lại nhà máy đồ chơi của công ty Playtime Co. Nó bị bỏ hoang nhiều năm trước đây sau khi tất cả các nhân viên của nhà máy đột nhiên biến mất không để lại dấu vết nào. Trong quá trình chơi, game thủ sẽ quan sát mọi thứ qua góc nhìn thứ nhất, cũng như giải quyết các câu đố để khám phá cốt truyện trong khi trốn tránh nhiều kẻ thù khác nhau. Hơi đáng tiếc là nhà phát triển có vẻ hài quá mức sau thành công ban đầu của mình và công bố sẽ đưa NFT vào game. Điều này khiến trò chơi ăn no gạch từ game thủ và kéo số điểm đánh giá của nó trên Steam xuống thấp hơn ban đầu rất nhiều. Đó là còn chưa kể đến việc Steam đã cấm tiệt game NFT cũng như tiền ảo từ tháng 11 năm 2021. Điều này có thể dẫn đến nguy cơ Poppy Playtime bị gỡ khỏi Steam. Chương đầu tiên dù ngắn nhưng hấp dẫn. Có tên A Tight Squeeze, câu chuyện trong Poppy Playtime khởi đầu khá giống với câu chuyện trong bộ manga Thám tử lừng danh Conan. Nhân vật chính không tên của chúng ta nhận được lá thư kỳ quặc kèm theo một cuốn băng VHS cũ xì, dán nhãn
Vintage Puppy Commercial. Cuốn băng này chứa các phim quảng cáo cho cô búp bê Puppy. Trong bức thư đính kèm đầy những lỗi chính tả có thể làm bất kỳ biên tập viên nào bị lên huyết áp. Kẻ gửi thư bí ẩn nói rằng các nhân viên tưởng chừng như đã bốc hơi từ nhiều năm trước thực ra vẫn đang ở nhà máy chứ không hề mất tích. Trong thư, cô búp bê Puppy, nhân vật trong tựa đề của trò chơi, yêu cầu game thủ phải đi tìm đóa hoa Puppy Flower tại nơi mà cô ta đang ở. Puppy là món đồ chơi cũ nhất được tạo ra bởi Playtime Co. Và có khả năng giao tiếp với trẻ con, một công nghệ mang tính cách mạng vào thời điểm cô nàng được tạo ra. Do đó Puppy trở nên cực kỳ nổi tiếng, nhưng sự nổi tiếng này không kéo dài lâu. Về sau, Playtime Co. tạo ra nhiều món đồ chơi khác càng nổi tiếng hơn nữa, trong đó có Huggy Wuggy, siêu phẩm bán chạy nhất của hãng với thân hình mảnh mai, màu xanh dương và cái miệng cười toe toét đến mang tai. Không rõ tại sao nhân vật chính lại tin tưởng và răm rắp làm theo những lời chỉ dẫn của bức thư này, nhưng khi tìm đến nhà máy thì chờ đợi anh ta là một nơi đã bị bỏ hoang nhiều năm. Bạn sẽ phải xoay sở để mở khóa nhiều căn phòng đóng kín, giải một số câu đố với nhiều bí ẩn chồng chéo nhau tương tự các phiên bản Resident Evil đầu tiên, và gặp được kẻ thù đáng sợ đầu tiên của game là Huggy Wuggy, một món đồ chơi chỉ muốn ôm bạn tới chết và không bao giờ buông ra nữa. Trong chương 1 A Tight Squeeze này, game thủ chỉ được gặp Puppy lần đầu tiên tại căn phòng Puppy Room của nó. Ngoại hình của Puppy khiến người ta có thiện cảm bởi đây là một cô búp bê hết sức dễ thương với gò má hồng, mái tóc đỏ xoăn tít và thắt nơ xanh. Cặp mắt của Puppy cũng có màu xanh thâm thẳm nhưng được mô tả là chân thật đến lạ lùng. Điều này cũng gián tiếp hé lộ rằng có thể Puppy thực sự không dễ thương như những gì bạn nhìn thấy bên ngoài. Chương đầu tiên của Puppy Playtime kết thúc tại đây. Dựa theo những gì mà nhà phát triển công bố thì chương 2 Fly in a Web của game sẽ giới thiệu một kẻ thù mới. Đó là con búp bê có tên Mommy Long Legs hay mẹ chân dài. Thời lượng của chương này cũng dài hơn so với chương 1, nhưng đó là tất cả những gì chúng ta được biết về chương 2 vào thời điểm hiện tại. Những plot twist thú vị ẩn trong game. Giống như nhiều tựa game kinh dị độc lập đã được phát triển trong vài năm qua, chẳng hạn như Five Nights at Freddy mà Mort từng nói tới trong những video trước. Bối cảnh và câu chuyện của Puppy Playtime thực sự có chiều sâu hơn rất nhiều nếu so sánh với những pha hù dọa dạng jumpscare khá đơn giản hay bối cảnh rùng rợn của nó. Truyền thuyết của Puppy Playtime chủ yếu được lồng ghép vào trò chơi thông qua cách kể chuyện về môi trường và các chi tiết nhỏ nhưng quan trọng. Điều này tạo cảm giác như thể câu trả lời cho những bí ẩn của Playtime Co. đều đang nằm ẩn nấp xung quanh bạn, chỉ chờ được khám phá và lắp ghép lại với nhau. Có vẻ như mọi chi tiết trong chương đầu tiên của trò chơi đều là một manh mối tiềm ẩn ám chỉ điều gì đó lớn hơn và ghê hơn đang diễn ra bên ngoài tầm mắt game thủ. Thật vậy, game thủ có thể dễ dàng nhận thấy có gì đó sai sai khi được mời khám phá nhà máy sản xuất đồ chơi cũ của Playtime Co., nơi Puppy cùng những món đồ chơi đột phá đáng kinh ngạc khác của họ từng được sản xuất. Nhưng chỉ đến khi Huggy Wuggy, một trong các món đồ chơi được biết đến với chất lượng sống động như thật, xuất hiện và cố gắng giết chết người chơi, chúng ta mới nhanh chóng nhận ra rằng có điều gì đó rất tồi tệ từng xảy ra bên trong cái nhà máy quỷ ám này. Đầu tiên, hãy cùng xem xét lịch sử của nhà máy đồ chơi Playtime Co. Nội dung của Puppy Playtime diễn ra 10 năm sau khi nhà máy đồ chơi này đóng cửa do toàn bộ nhân viên của nó biến mất một cách bí ẩn bên trong. Dựa trên những gì tìm được trong quá trình chơi, chúng ta biết Playtime Co. được thành lập bởi Elliot Ludwig trước năm 1950. Mục tiêu ông đặt ra cho công ty chính là sáng tạo những món đồ chơi sống động nhất mà chưa có đối thủ nào từng làm được. Với tài năng của trưởng bộ phận sáng tạo là Les Pierre cùng cỗ máy kết bạn Make a Friend, Playtime Co. đã thành công trong việc sản xuất những món đồ chơi chân thực đến mức đáng kinh ngạc trên thị trường. Món đồ chơi đầu tiên trong số đó là Puppy, được tạo ra vào năm 1950. Và như các bạn đã biết thì cô bé nhanh chóng trở thành món đồ chơi thu hút sự chú ý của trẻ con trên cả nước. Dù Puppy nhanh chóng bị thay thế bằng những sản phẩm khác nổi tiếng hơn, thì phải đến tận 34 năm sau đó, Huggy Wuggy lừng danh mới được tạo ra vào năm 1984. Sinh vật lạ lùng này nhanh chóng trở thành đồ chơi và linh vật phổ biến nhất của Playtime Co. với nụ cười thân thiện của nó. Ngoài những món đồ chơi giống như thật, Playtime Co. còn thực hiện một chương trình chăm sóc trẻ em trong cộng đồng với mục tiêu mang đến cho trẻ em mồ côi cơ hội có được cuộc sống mới. Được đặt tên là Phong trào chăm sóc và nhận nuôi của Playtime Co.
Chương trình này được tạo ra để giúp đỡ trẻ mồ côi từ khắp nơi trên thế giới, không chỉ giới hạn tại nơi đặt nhà máy. Các nhân viên đang làm việc tại Playtime Co. luôn được khuyến khích thu nhận hoặc nuôi dưỡng những đứa trẻ cơ nhở bất hạnh này. Tuy nhiên, tất cả những hoạt động của Playtime Co. bất ngờ bị gián đoạn vào 10 năm trước đây, khi tất cả nhân viên của nhà máy bị mất tích bí ẩn. Không ai biết điều gì đã thực sự xảy ra với các nhân viên của nhà máy vào thời điểm đó. Số phận của những đứa trẻ được họ nhận nuôi cũng không hề được nhắc tới. Một điều khá kỳ lạ, bởi nếu trong thế giới bình thường, lũ trẻ hẳn sẽ được tiếp tục sinh sống với người nhà của nhân viên hoặc được các trung tâm bảo trợ xã hội nhận về nuôi dưỡng. Nhưng khi đọc đến đây, hẳn bạn cũng đã có suy đoán của riêng mình rồi đúng không? Biết đâu các nhân viên mất tích đã trở thành nguyên liệu để sản xuất đồ chơi và bọn trẻ được họ thu nhận cũng không thoát khỏi số phận đó. Kế đến, chúng ta không thể không nhắc đến việc nhân vật chính mà bản thân đang điều khiển cũng chính là một cựu nhân viên của Playtime Co. Có số phận khác với các nhân viên còn lại, nhân vật chính đã không bị biến mất trong sự cố bí ẩn khiến cho cơ sở bị đóng cửa. Chúng ta chưa làm rõ được nhân vật chính nghỉ việc vào lúc nào và tại sao, nên có rất nhiều suy đoán khác nhau xoay quanh việc nhân vật này thực sự là ai và lý do gì dẫn đến chuyện nghỉ việc. Một số người chơi thậm chí còn suy đoán rằng người chơi có thể là thử nghiệm 1006, được nhắc tới rất nhiều lần trong Puppy Playtime và các đoạn trailer của nó. Đó chính là lý do vì sao nhân vật này lại không có tên gọi. Mặc dù chi tiết này có vẻ quan trọng đối với cốt truyện của Puppy Playtime, nhưng việc người chơi từng là nhân viên của công ty dường như không thực sự ảnh hưởng nhiều đến lối chơi của chương đầu tiên. Game thủ vẫn cần phải lấy Grab Pack và xem lại các video huấn luyện để có thể giải các câu đố trong nhà máy. Tuy nhiên, lợi thế là nhân viên cũ của người chơi có thể sẽ được khai thác nhiều hơn khi các chương mới của Puppy Playtime được tung ra. Những kẻ địch mà chúng ta phải đối mặt trong Puppy Playtime là ai? Dù chỉ mới gặp gỡ một kẻ địch là Huggy Wuggy, chúng ta có thể biết được rằng chúng không phải là một AI nổi loạn hay bị ám bởi một hay nhiều linh hồn có khát vọng báo thù. Đồ chơi trong Puppy Playtime dường như là những sinh vật sống thực sự với máu thịt hoàn chỉnh. Một từng nhắc đến đôi mắt trông thật đến lạ lùng của Puppy bên trên, và rõ ràng nó chân thực đến mức không chỉ có khả năng chuyển động mà người chơi còn nhận thấy rằng chúng thật sự cũng có mạch máu. Điều này ngụ ý rằng chúng có thể từng là mắt của người sống. Tương tự như vậy, Huggy Wuggy cũng có đôi mắt người ẩn bên trong đôi mắt đồ chơi to đùng của mình, và đôi mắt này sẽ theo dõi người chơi khi họ di chuyển quanh phòng. Nếu người chơi để ý nhìn kỹ, họ thậm chí có thể thấy Huggy Wuggy đang thở. Ngoài ra, những món đồ chơi được tìm thấy rải rác xung quanh nhà máy Playtime Co. Đều bị dính máu một cách bí ẩn. Và có lẽ đáng chú ý nhất chính là chi tiết bản thân của Huggy cũng chảy máu khi bị thương. Vẫn chưa rõ chính xác cách thức mà Playtime Co. Biến đồ chơi thành thực thể sống hay ngược lại trong Puppy Playtime. Tuy nhiên, các chi tiết trong bối cảnh game mà người chơi có thể tìm thấy trên các cuộn băng VHS khác nhau được giấu trong nhà máy ngụ ý một điều gì đó thật sự kinh tởm từng xảy ra tại nơi này. Rõ ràng Playtime Co. đã thực hiện các thí nghiệm bí mật khác nhau trong quá trình họ theo đuổi mục tiêu tạo ra những món đồ chơi giống thật nhất thế giới. Dựa trên nhật ký trong trò chơi và dữ liệu có trong các đoạn trailer, có vẻ như họ đã không thành công trong việc tạo ra những món đồ chơi sống động, có thể thở được và thậm chí sở hữu khả năng tiêu hóa. Mặc dù bản chất của những thí nghiệm này vẫn còn là một bí ẩn sau các sự kiện của chương đầu tiên, nó thực sự củng cố cho giả thuyết rằng Playtime Co. đã tìm ra cách biến con người thành đồ chơi sống, và điều này có liên quan đến sự biến mất đột ngột của các nhân viên Playtime Co. Thế nhưng, do còn quá ít chi tiết, điều này vẫn chưa thể được xác nhận hay bác bỏ một cách triệt để. Dĩ nhiên, mà cũng phải nói thêm rằng trải nghiệm chương đầu tiên của Puppy Playtime mang lại cảm giác giống như một bản demo nhằm thiết lập dàn khung và khơi gợi sự tò mò từ phía game thủ, khiến họ trông đợi các chương tiếp theo sẽ ra mắt trong tương lai. Rất nhiều nội dung xoay quanh Puppy Playtime mà Mọt vừa nhắc đến bên trên vẫn chỉ là suy đoán, vì người chơi chỉ mới bắt đầu tìm hiểu về những bí mật kinh hoàng trong nhà máy đồ chơi của Playtime Co. Chúng ta sẽ cần chờ thêm một thời gian nữa cho đến khi chương 2 ra mắt để có thể kiểm chứng lại các thông tin này, hoặc sẽ nhận thêm nhiều câu đố cùng với các manh mối bí ẩn khác nữa. Một vài suy đoán về Puppy và Huggy. Tiếp tục câu chuyện về các nhân vật trong game, thì Mọt cũng muốn chia sẻ cùng các bạn thêm một vài suy đoán của cá nhân về Puppy và Huggy Wuggy. Như các bạn đã biết thì cô búp bê Puppy là một trong hai nhân vật chính của Puppy Playtime, bên cạnh tay cựu nhân viên vô danh. Puppy vốn được quảng cáo là con búp bê thông minh thực sự đầu tiên trên thế giới, đồng thời cũng là thành tựu đầu tiên của Playtime Co. trong việc tạo ra một món đồ chơi giống như thật. Puppy có thể tự mình trò chuyện với một đứa trẻ.
Và thậm chí ở cuối phần giới thiệu của trò chơi, Poppy cũng tự nhận mình là một cô gái thực sự. Tuy nhiên, mặc dù là nhân vật được dùng để đặt tên cho trò chơi, vai trò của búp bê này trong chương 1 là rất ít và còn rất nhiều điều vẫn còn chưa được tiết lộ. Ngay cả tính cách của Poppy cũng chưa được thể hiện rõ ràng. Game thủ chỉ phần nào dự đoán rằng Poppy rất hướng ngoại và luôn chăm chút cho ngoại hình của mình, luôn ở trong tình trạng tốt nhất dựa trên những gì được thể hiện trong đoạn phim quảng cáo đầu game. Một số người chơi giả thuyết rằng Poppy từng là một trong những nhân viên của Playtime Co. Một điều bất ngờ nhưng không có gì thú vị là Mob Games đã tung ra một video không dành cho công chúng trên kênh YouTube của mình với tên gọi Poppy Playtime Maintenance VHS Tape, tức là hướng dẫn cách bảo trì cho búp bê Poppy. Nó được mở đầu với lời cảnh báo không được tiếp tục xem cuốn băng này, nhưng chỉ làm cho game thủ càng tò mò hơn nữa mà thôi. Nó hướng dẫn những thao tác rất bình thường như bước 1, sơn lại mắt và miệng, bước 2, đánh bóng đôi giày, bước 5, chải mái tóc của Poppy, bước 3 và 4 không xuất hiện, có lẽ là chưa được hoàn thiện. Nhưng có một bước cuối cùng không được đánh số khiến game thủ phải dừng tóc gáy. Cụ thể, trong bước này, người ta thấy cảnh Poppy nằm yên bất động và một ai đó được cho là nhân viên của Playtime Co. dùng một chiếc nhíp để rút hộp phát âm của Poppy. Nhưng vấn đề là nó nhỏ máu. Màn hình bất ngờ biến thành màu đen và hàng loạt dòng chữ Let me go, tức là thả tôi ra, xuất hiện. Đoạn clip cũng ẩn giấu một bí mật nhỏ đầy ghê rợn xuất hiện ở giây thứ 50. Game thủ chỉ có thể phát hiện bí mật này nếu tăng cao độ sáng của màn hình. Trái ngược với Poppy, món đồ chơi nổi tiếng nhất của Playtime Co. là Huggy Wuggy được tạo ra vào năm 1984, lại đóng vai trò là kẻ địch của người chơi, ít nhất là trong chương 1. Nó là món đồ chơi phổ biến nhất của Playtime Co. được yêu thích đến mức người ta tạo ra cả một phiên bản nữ tính của nó với tên gọi Kissy Missy, với ngoại hình tương tự nhưng lại có màu hồng. Dù được trẻ con yêu thích là vậy, nhưng khi người chơi khám phá nhà máy khổng lồ của Poppy Playtime, phiên bản Huggy Wuggy mà bạn gặp tại đây là một kẻ thù đáng sợ. Huggy Wuggy bình thường là một con rối cao và được bao phủ bằng một lớp lông dày màu xanh dương. Tay chân của nó rất dài và mảnh mai, điều khá trái ngược với lời giới thiệu ôm rồi là không buông mà Playtime Co. dành cho nó. Phiên bản quái vật của Huggy Wuggy giữ nguyên ngoại hình này, chỉ khác là nó há mồm ra để trở nên hết sức nham hiểm với những hàng răng sắc nhọn trông còn ghê rợn hơn cá mập. Và nó không chỉ có ngoại hình đáng sợ, những gì nó làm cũng khiến cho game thủ dựng tóc gáy, bởi sau khi biến mất khỏi chỗ trưng bày, con quái vật này liên tục đuổi theo người chơi và tìm cách nuốt chửng họ. Hiện tại thì ở cuối chương 1, Huggy Wuggy đã bị rơi xuống một vực thẳm sâu hun hút ngay trong căn phòng Poppy, nên không biết số phận của nó ra sao. Trong khi rơi, nó va đập vào nhiều đường ống và để lại các vết màu đỏ sẫm, cho thấy rằng con quái này thiên về sinh vật hơn là đồ chơi. Vẫn chưa rõ liệu Huggy Wuggy có trở lại trong các chương tương lai của Poppy Playtime hay không, nhưng khả năng rất cao là nó vẫn còn sống sót. Sinh vật kinh hoàng này thực sự là thứ đáng nhớ nhất trong Poppy Playtime hiện tại, nên sẽ rất đáng tiếc nếu người chơi không gặp lại được nó trong các phần kế tiếp của game. Giống như các món đồ chơi khác trong nhà máy, nguồn gốc chính xác của sinh vật quái đản này vẫn còn là một bí ẩn, nhưng người chơi đã có rất nhiều giả thuyết về nhân vật phản diện đáng sợ của chương 1. Một số người suy đoán rằng Huggy Wuggy chính là thử nghiệm 1006, trong khi số khác cho rằng đó là nhân vật chính. Nhưng cũng có thể Huggy Wuggy này là một phiên bản đặc biệt được tạo ra như một phần của hệ thống an ninh của nhà máy để ngăn những kẻ xâm nhập phát hiện ra bất kỳ bí mật nào mà Playtime Co. muốn giấu kín. Giả thuyết cho rằng nó là tác phẩm của thử nghiệm 1006 tỏ ra khá đáng tin. Cuộn băng VHS nói về một thử nghiệm mà Playtime Co. tạo ra có nhắc tới việc vật thử nghiệm 1006 đã nổi loạn, làm bị thương và giết chết nhiều nhân viên của khu nghiên cứu phát triển đồ chơi của công ty này. Khi mở cuộn băng, game thủ có thể nghe nhiều tiếng la hét báo hiệu một vụ tàn sát, cũng như những tiếng gào nghe khá giống Huggy Wuggy. Đặc biệt, nếu giả thuyết này là đúng, việc con quái vật muốn nuốt chửng nhân vật chính có lẽ không nhằm mục tiêu no bụng, vì đoạn băng có nhắc tới việc thử nghiệm 1006 có đường tiêu hóa nhưng không cần phải ăn uống gì. Vậy còn Mummy Longlegs, nhân vật phản diện mà chúng ta sẽ gặp gỡ trong chương 2 của game thì sao? Đây là một con búp bê được tạo hình chủ yếu từ hai màu đỏ và hồng, với các chi dài, mỏng manh và có vẻ cũng rất mềm mại, nhưng đi kèm với bàn tay và bàn chân to quá khổ, đúng với kiểu đồ chơi dễ thương cho trẻ em. Nhưng do chúng ta đang nói về nhân vật trong một tựa game kinh dị nên chắc chắn món đồ chơi này thương không dễ chút nào. Hiện tại chúng ta chưa có nhiều thông tin về Mummy Longlegs, ngoài việc cô ta có giọng nói khá đặc biệt và tỏ ra thân thiện với những ai ghé thăm nhà máy đồ chơi bị bỏ hoang trong game.
Tuy nhiên, ngay khi nhìn thấy ngoại hình của Mummy Longlegs, hẳn bạn có thể nhận ra có cái gì đó rờn rợn với nhân vật này. Dù có khuôn mặt tròn trịa và đôi mắt xanh lá cây trông khá đẹp mắt, việc thiếu đi phần mũi, sự mất cân đối về ngoại hình cũng như tư thế sẵn sàng vồ mồi đều báo hiệu cho game thủ biết rằng đây là một kẻ đáng ngờ. Chúng ta sẽ biết được rõ hơn về nhân vật này khi chương 2 của game ra mắt, có thể là trong một ngày rất gần đây. Ngoài các sinh vật trên, Mọt tin rằng không sớm thì muộn, game thủ cũng sẽ gặp gỡ nhiều cái tên khác từng được nhắc đến đây đó trong game. Chúng bao gồm hai chú mèo Cat B và Candy Cat, robot Boogie và khủng long Bron. Có thể còn nhiều loại đồ chơi khác chưa từng được công bố hoặc sẽ được thêm vào game khi nhà phát triển nghĩ ra sáng kiến mới để hù dọa game thủ. Cat B được giới thiệu với game thủ ngay khi người chơi tạo ra một món đồ chơi mới trong cỗ máy kết bạn Make a Friend, ngay trước đoạn rượt đuổi trong ống thông gió. Cô mèo này cũng xuất hiện trong đoạn giới thiệu chương 1 của Puppy's Room với hình dạng rách nát và bị treo cổ. Cánh trước và đuôi sau bên phải của cô ấy dường như đã bị xé toạc và bên ngoài của cô ấy có những vết máu loang lổ. Tuy nhiên, đây là một game kinh dị về các món đồ chơi nên không có gì đảm bảo là Cat B sẽ không trở lại tìm kiếm game thủ trong một vai trò đáng sợ rất nhiều. Khi còn hoàn hảo, Cat B trông rất đáng yêu và có thể đánh thức tình yêu động vật trong bất kỳ một đứa trẻ nào. Nó trông giống như một con mèo vàng đen bình thường với hai anten bắt mắt. Nhưng một cảnh được camera an ninh trong nhà máy ghi lại đã cho thấy rằng nó cũng là một sinh vật có máu thịt như các món đồ chơi khác trong nhà máy này. Không như Cat B, Candy Cat trông ngốc hơn rất nhiều, với lời giới thiệu là biểu tượng của tinh thần tự do. Tuy nhiên con mèo này cũng có thể trở nên đáng sợ bởi Playtime Code làm cho nó một cái lưỡi rất dài. Chúng ta chưa biết được gì nhiều về chú mèo này ngoài việc nó được tạo ra vào năm 1979 với mục đích trở thành vật nuôi cho trẻ em, chưa biết cách tự chăm sóc bản thân. Tính cách của Candy Cat cũng không được giới thiệu bởi không như các món đồ chơi khác, nó chỉ có mặt trên poster chứ không xuất hiện trong các băng video hay trailer của trò chơi. Boogie Bot là một robot đồ chơi trông khá thú vị với thân màu xanh lá và bàn chân là hai dàn bánh xích. Nó được giới thiệu là một trong những robot dễ thương nhất mà Playtime Code từng tạo ra. Với tính cách ham chơi, đây là một bạn đồng hành thích hợp cho trẻ em. Chú robot này xuất hiện khá nhiều lần trong chương 1 của game, đôi khi nguyên vẹn, đôi khi lại bị tháo tung và vương vãi khắp nơi, như thể vừa bị một đứa trẻ hành hạ đã đời. Nó cũng là sản phẩm cuối cùng của Playtime Code, được tạo ra vào năm 1993, không lâu trước khi sự cố mất tích bí ẩn của các nhân viên trong nhà máy xảy ra. Cuối cùng, Bron the Dinosaurs hẳn sẽ gợi cho bạn nhớ đến The Good Dinosaurs, bộ phim hoạt hình thất bại về doanh thu của Disney và Pixar. Đây là một chú khủng long màu đỏ rất đáng yêu thuộc loài Brontosaurus, được tạo ra vào năm 1961. Nhà sản xuất giới thiệu Bron là một khủng long chăm chỉ và luôn hoàn thành bất kỳ mục tiêu nào mà bản thân đã đặt ra. Nếu Bron xem bạn là kẻ thù và quyết tâm giẫm bẹp bạn, thì đây là một điều rất đáng sợ vì nó có chiều cao đến hơn 3 mét. Và vụ lâm xâm có liên quan đến tiền ảo. Sau thành công ban đầu của mình, chỉ khoảng 2 tháng sau đó thì nhà phát triển Mob Games công bố mình sẽ hợp tác với Studio 71 để tạo ra một bộ sưu tập tiền ảo hay NFT cho Puppy Playtime. Điều này đã gây ra phản ứng dữ dội từ các fan của game trên Steam và đặt ra câu hỏi về tương lai của trò chơi. Ngay từ khi Mob Games còn chưa kịp thông báo về quyết định của mình, trên các trang chính thức của họ như Twitter hoặc Steam, các trang tin tức khác nhau đã nhanh chóng phát hiện ra rằng studio đã phát hành một bộ 6 bức tranh NFT với cái giá cắt cổ là 14,99 đô la cho mỗi tấm, mất gấp 4 lần chương đầu tiên của game. Trong nỗ lực làm cho game xứng đáng hơn với cái giá này, Mob Games đã tạo ra cho mỗi NFT một video độc quyền và là một phần thưởng của câu đố lớn hơn. Người chơi nào bỏ tiền mua trọn bộ 6 NFT nói trên với giá gần 90 đô sẽ mở khóa được NFT thứ 7 để có cơ hội giải câu đố và tìm hiểu thêm về câu chuyện bao quát của Puppy Playtime. Điều này khiến game thủ đánh giá Mob Games đang quá tự đề cao bản thân mình và tìm cách làm tiền game thủ của mình trong khi trò chơi còn chưa đâu ra đâu. Kết hợp cùng sự ác cảm vốn có đối với game NFT nói riêng và tiền ảo nói chung, không ít người trong cộng đồng game thủ của Puppy Playtime đã vô cùng phẫn nộ. Trên Steam, người chơi bắt đầu đưa ra những đánh giá tiêu cực cho Puppy Playtime về quyết định bổ sung NFT của Mob Games. Mặc dù về tổng thể thì trò chơi vẫn đang có đánh giá trung bình là rất tích cực, very positive. Nhưng chỉ cần nhìn vào biểu đồ, bạn có thể thấy số lượng đánh giá tiêu cực tăng vọt kể từ tháng 12 năm 2021 khi thông tin này được tiết lộ. Và như Mọt đã nhắc đến từ đầu video này, điều càng đáng lo ngại hơn nữa cho tương lai của trò chơi là việc Steam đã cấm các trò chơi NFT hoặc các tính năng có liên quan đến tiền điện tử.
Dù Poppy Playtime đã có được chút danh tiếng trong cộng đồng game thủ yêu thích thể loại kinh dị, nếu bị đá khỏi Steam thì game hoàn toàn có thể trở nên chìm nghiễm trong bối cảnh người nhà làm game indie như hiện nay. Hiện tại, các NFT của game không được bán trên Steam mà nằm trên một nền tảng độc lập. Dù vậy, Mob vẫn phải nhấn mạnh rằng bây giờ Poppy Playtime hoàn toàn có khả năng bị Valve tống cổ ra khỏi cửa hàng của họ vì điều này. Dù dòng game Poppy Playtime chỉ mới bắt đầu, những thiết lập mà nhà phát triển tạo ra đã khiến cho nó trở thành một nguồn đề tài để các fan của thể loại kinh dị bàn tán và suy luận. Hy vọng rằng chương 2 của game sẽ sớm ngày ra mắt để game thủ chúng ta có thêm thông tin mới và cùng nhau đào xới sâu thêm những bí ẩn thú vị của Playtime Co. Nhưng mà từ giờ đến đó hẳn còn lâu. Các bạn có thể đào sâu về nhiều tựa game hay ho khác mà nhà Mọt đã cho lên sóng. Có rất nhiều playlist game chuyên sâu được chọn lọc dành riêng cho bạn trên kênh YouTube Mọt Game. Hoặc mọi người có thể subscribe và bật chuông thông báo để là người đầu tiên xem những video mới của Mọt được ra mắt đều đặn vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần nhé.